Thì sau khi các bạn đã móc xong cái thân mũ và hoàn thành cái phần chốt mũ thì chúng ta sẽ bắt đầu ra vành. Để ra vành, trước khi mà chúng ta móc tạo cái hoa văn cho cái vành mũ á, các bạn móc cho mình một hàng là 5x 1v, 1 2 3 4 5, 5x 1v, cứ 5x 1v các bạn móc hết cái hàng đầu tiên mà chúng ta ra vành. Sau đó các bạn móc 2 hàng liên tiếp là những mũi đơn, không thêm mũi. Sau khi đã móc xong 3 cái hàng, sau khi móc xong 3 hàng này thì các bạn bắt đầu tính cái số mũi trên cả cái vành này cho mình, xem thử là mình được bao nhiêu mũi. Vì sao chúng ta phải tính cái số mũi? Vì ở đây chúng ta ra cái vành mũ á, mình sẽ móc là có 8 cái hoa văn, mỗi cái hoa văn là sẽ được 18 cái mũi đơn. Để trong quá trình chúng ta ra cái vành mũ, chúng ta tạo hoa văn á, mình không bị thiếu hay thừa mũi thì chúng ta phải đếm số mũi và chúng ta phải chuẩn bị đầy đủ các số mũi cần thiết. Thì ở đây mình có cái vành mũ của mình, khi mình đã móc xong 5x 1v mình được 121 mũi. Thì 144 mũi trừ đi cho 120, trừ cho 121 mũi là mình còn thiếu 23 mũi. 144 mình còn thiếu 23 mũi. Thì cái hàng thứ tư này mình sẽ bổ sung 23 mũi để nó đủ cái số mũi chúng ta ra hoa văn. 23 mũi này mình có 121 mũi, mình chia đều ra 23 mũi thì cứ 5 mũi là mình sẽ thêm 1 mũi. Mình sẽ thêm đều hết. Sau khi các bạn móc xong cái hàng thứ tư này, chúng ta thêm cho đủ mũi rồi, các bạn á, những bạn nào mà kỹ tính á, mình sẽ đếm lại cái số mũi một lần nữa xem thử nó đủ chính xác chưa, rồi chúng ta sẽ ra hoa văn. Rồi sau khi có đủ cái số hoa văn mình mong muốn để chúng ta có thể ra vành được thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc cái hàng đầu tiên. Cái hàng đầu tiên này các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên chúng ta, cái chân đầu tiên này. Sau khi các bạn móc xong cái hàng tạo mũi để đủ số mũi á, các bạn khóa mũi lại luôn giúp mình nha. Sau khi khóa mũi, các bạn lên cho mình 1 2 3 bính. 3 mũi bính này các bạn xem như là một mũi kép. Sau đó các bạn đâm vào đúng y cái chân mà chúng ta đã lên 3 mũi bính đó. Các bạn móc cho mình 4 mũi kép chung chân. Thì 4 mũi kép chung chân ở đây chúng ta đã có một mũi, một cái hàng 3 bính nên là một mũi, xem nó là một mũi kép rồi. Chúng ta sẽ móc thêm 3 mũi kép nữa là đủ 4. 1 2 3 4. Sau khi các bạn móc vào chân đầu tiên này 4 mũi kép chung chân thì các bạn lên cho mình một bính. Sau khi các bạn lên một bính, các bạn đếm ở bên dưới, chúng ta bỏ một chân, 2 chân. Các bạn đâm kim vào chân thứ 3. Móc cho mình một mũi đơn đầu tiên. Sau khi các bạn móc cho mình được một mũi đơn đầu tiên, ở 12 chân mũi đơn tiếp theo các bạn móc cho mình 12 mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 mũi. Tổng số mũi đơn nằm trên cái hàng đầu tiên này là 13 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Mình nói lại,
Sau khi các bạn khóa mũi, các bạn lên cho mình 3 mũi bính, và 3 mũi bính này các bạn xem như là một mũi kép. Các bạn móc thêm 3 mũi kép nữa vào cái chân của mũi đơn mà chúng ta vừa lên bính. Thì ở trong cái ô đầu tiên này chúng ta sẽ có tổng cộng là 4 mũi kép. Sau đó các bạn lên cho mình một bính, các bạn bỏ ở dưới cho mình 2 chân đơn. Các bạn đâm kim vào chân đơn thứ 3, móc liên tiếp cho mình 13 chân tiếp theo, mỗi chân một mũi đơn. Sau đó các bạn móc cho mình một mũi bính. Các bạn cũng bỏ cho mình 2 chân đơn đầu tiên. Sau đó đâm vào chân đơn thứ 3, móc cho mình 4 mũi kép. Sau khi các bạn móc được 4 mũi kép vào cùng một chân, các bạn cũng lên cho mình một bính. Sau đó các bạn cũng đếm bỏ cho mình 2 chân đơn bên dưới, đâm kim vào chân thứ 3 một mũi đơn, và tiếp theo nữa là 12 mũi đơn liên tiếp. Tổng cộng chúng ta có 13 mũi đơn ở cái chỗ cách khoảng giữa hai cái hoa văn. Hai, 4, 6, 8, 10, 12, một mũi nữa, 13 mũi. Sau khi móc xong 13 mũi, chúng ta cũng móc một mũi bính, sau đó bỏ 2 chân đơn bên dưới, đâm kim vào chân đơn thứ 3, móc cho mình 4 mũi kép. Sau khi móc xong 4 mũi kép, các bạn móc một mũi bính, bỏ 2 chân bên dưới, đâm kim vào chân thứ 3, móc cho mình tổng cộng 13 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn làm. Các bạn móc hết cái vành đầu tiên này, cái hàng đầu tiên của hoa văn này cho mình. Hàng đầu tiên của hoa văn nó sẽ có chân đầu tiên, các bạn móc 4 mũi kép chung chân. Cách một bính, các bạn móc 13 mũi đơn. Vào 13 chân. Sau đó các bạn cũng cách một bính. Và chúng ta lặp lại cái 4 kép. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ nhất cho mình nha. Thì sau khi các bạn đã móc đến cái chân cuối cùng của cái hàng đầu tiên ra vành mũ, chúng ta cũng lên một mũi bính, sau đó các bạn đếm 1, 2, 3, đâm kim vào chân thứ 3 của cái hàng 3 bính lúc đầu chúng ta khởi tạo, để chúng ta kết thúc cái vòng đầu tiên này. Thì các bạn cùng đếm với mình, chúng ta sẽ có 8 cái cụm hoa văn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. 8 cái cụm hoa văn thì mình sẽ đếm mũi luôn. Đây là mũi đầu tiên, 2 mũi chúng ta chừa là thứ 2, thứ 3. 13 mũi tiếp theo là 16 mũi, và 2 mũi chừa hai bên này nữa là chúng ta đủ 18 mũi cho một cái hoa văn. Lúc nãy mình quên nói với các bạn, tùy cái chốt mũ á, chúng ta có nhiều mũi hay ít mũi mà các bạn có thể thêm hoặc bớt cái số hoa văn ở đây. Nếu như mà các bạn móc cái chốt mũ á, dành cho người có cái size đầu nó lớn á, thì cái số mũi của chúng ta, cái hoa văn của chúng ta chia ra, các bạn sẽ là chia ra 9 hoa văn. Còn đối với các bé nhỏ thì mình sẽ chia là 7 hoa văn.
thì tùy theo cái hàng cuối cùng của chúng ta đếm được á, sau khi chúng ta lấy 18 chúng ta nhân á, nó gần với cái số nào nhất thì các bạn sẽ chia hoa văn theo cái số đó, không nhất thiết phải là cái vành nào cũng là 8 cái hoa văn. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào cái hàng móc thứ hai. Ở cái hàng móc thứ hai này, ở đây các bạn không móc cho mình chân kép nữa mà chúng ta sẽ móc chân đơn. Ở 6 cái chân kép này các bạn sẽ móc trên đầu của hai cái chân kép đầu tiên này chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. 1 2. Hai cái chân kép ở giữa chúng ta móc mỗi chân một mũi đơn. 3 4. Chân kép cuối cùng chúng ta móc 2 mũi đơn. Như vậy thì chúng ta sẽ có 6 mũi đơn trên đầu của 4 mũi kép. Sau khi móc được 6 mũi đơn trên đầu của 4 mũi kép, các bạn cũng lên cho mình một bính và chúng ta bắt đầu thu mũi ở đây. Hàng dưới, hàng đầu tiên chúng ta khởi tạo là 13 chân đơn. Thì bây giờ chúng ta sẽ bỏ hai bên hai chân, chúng ta sẽ còn 11 chân đơn. Các bạn bỏ chân đầu tiên. Sau khi lên một bính các bạn bỏ chân đầu tiên không móc, móc vào chân thứ hai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 và 11. Chúng ta cũng bỏ bên này một chân. Chúng ta bỏ đối xứng để cho nó đều nhau. Sau khi móc đủ 11 mũi đơn trên nền của 13 mũi đơn ban đầu, các bạn lên cho mình một bính. Sau đó ở cái hàng hoa văn mũi kép này các bạn cũng chân kép đầu tiên các bạn móc cho mình 2 mũi đơn chung chân. Hai chân kép tiếp theo mỗi chân một mũi đơn. Chân kép thứ tư các bạn cũng móc cho mình 2 mũi đơn chung chân. Sau đó các bạn lên cho mình một bính, bỏ chân đơn đầu tiên, móc vào chân đơn thứ hai và tiếp theo đó là 11 chân tiếp theo, 10 chân tiếp theo. Trên đầu của 13 mũi đơn ban đầu ở hàng 1 chúng ta khởi tạo, chúng ta sẽ móc được 11 mũi đơn và chừa lại 2 mũi ở hai chân đầu tiên. Lên một bính, đâm kim vào chân kép đầu tiên, móc 2 mũi đơn chung chân. Chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ ba một mũi đơn và chân thứ tư 2 mũi đơn chung chân. Vậy ở hàng thứ hai này chúng ta sẽ móc hàng thứ hai chúng ta sẽ móc 6 mũi đơn trên đầu của 4 mũi kép ở hàng 1. Sau đó các bạn cũng lên cho mình một bính. Sau khi lên một bính các bạn móc cho mình 11 mũi đơn vào hàng 13 đơn bên dưới. Có nghĩa là 13 chân đơn bên dưới chúng ta sẽ chừa mỗi bên một mũi, sau đó còn 11 mũi ở giữa thì chúng ta sẽ móc 11 mũi đơn. Sau khi móc xong 11 mũi đơn các bạn cũng móc một mũi bính và chúng ta lại tiếp tục sang hoa văn tiếp theo.
Cứ như vậy các bạn móc hết cái hàng thứ hai này giúp mình. Sang hàng thứ ba. Ở hàng thứ ba này các bạn cũng móc cho mình các chân đơn lên trên đầu của cái hoa văn. Hàng thứ hai chúng ta có 6 mũi đơn trên đầu của hoa văn. Hàng thứ ba chúng ta sẽ móc 8 mũi đơn trên đầu của hoa văn. Hàng thứ hai chúng ta đã thêm mũi ở 2 mũi ngoài bìa, thì hàng thứ ba này chúng ta sẽ thêm mũi ở 2 mũi ở giữa. Chúng ta có 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Mũi đơn thứ ba các bạn móc 2 mũi đơn chung chân. Mũi đơn thứ tư các bạn cũng móc 2 mũi đơn chung chân. Mũi thứ năm móc 1 mũi, mũi thứ 6 móc 1 mũi. Như vậy thì chúng ta đã có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mũi đơn trên đầu của cái cụm hoa văn 4 mũi kép ban đầu. Sau khi móc được 8 mũi đơn trên đầu của cụm hoa văn, các bạn cũng lên cho mình một bính. Sau đó ở hàng thứ hai chúng ta còn 11 mũi đơn, thì hàng thứ ba này chúng ta cũng bỏ 2 chân đơn đầu tiên, chúng ta móc vào trong cái cụm này 9 mũi đơn. Bỏ chân đầu tiên, đâm kim móc vào chân thứ hai, móc 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và 9. Sau khi các bạn móc đủ 9 mũi đơn, chúng ta sẽ dư 2 mũi ở hai chân hai bên đối xứng với nhau. Các bạn lên cho mình một bính. Tiếp tục móc vào cụm hoa văn này 8 mũi đơn. Chân đầu tiên móc 1 đơn, chân thứ hai móc 1 đơn, chân thứ ba 2 đơn chung chân, chân thứ tư 2 đơn chung chân, chân thứ năm 1 đơn và chân thứ 6 1 đơn. Chúng ta có đủ 8 mũi đơn trên cụm hoa văn. Lại tiếp tục lên một bính và đâm kim vào cái cụm mũi đơn này. Chúng ta bỏ 2 mũi đầu tiên, móc 9 mũi đơn. Rồi, cứ như vậy các bạn móc hàng thứ ba cho mình. Mình nói lại hàng thứ ba. Hàng thứ ba trên nền của 6 mũi đơn ở cụm hoa văn chúng ta sẽ móc thành 8 mũi đơn. Sau khi móc được 8 mũi đơn, các bạn móc một bính. Sau đó chúng ta bỏ 2 mũi đơn ở hai đầu của cái cụm 11 mũi đơn bên dưới. Chúng ta móc còn 9 mũi đơn. Sau khi móc xong 9 mũi đơn, các bạn cũng móc cho mình thêm một bính nữa. Và chúng ta lại tiếp tục bắt đầu cụm hoa văn thứ hai. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng hoa văn thứ ba cho mình. Sau khi các bạn móc xong hàng thứ ba, chúng ta bước vào vòng thứ tư. Vòng thứ tư này các bạn sẽ móc cho mình là 8 mũi kép trên đầu của 8 mũi đơn ở cụm hoa văn. Chân đầu tiên các bạn lên cho mình 3 bính, và 3 bính này chúng ta xem như là một mũi kép. Chân thứ hai chúng ta móc một mũi kép, chân thứ ba một kép, chân thứ tư một kép, chân thứ năm một kép, chân thứ sáu một kép, chân thứ bảy một kép và chân thứ 8 mình nhầm,
3 bính này đã xem như một kép thì cái chân đầu tiên này mình sẽ bỏ, mình móc vào chân thứ hai, 1 2 3 4 5 6 7 và mũi 3 bính nữa là 8 kép. Sau khi móc được 8 kép trên đầu của cụm hoa văn này, các bạn cũng lên cho mình một mũi bính. Và ở hàng trước, hàng số 3, cái cụm mũi đơn này của chúng ta còn 9 mũi. Bây giờ chúng ta cũng bỏ 2 đầu, mỗi đầu một mũi, chúng ta còn 7 mũi trong cụm mũi đơn này. 1 2 3 4 5 6 và 7. Sau khi móc 7 mũi đơn vào 7 chân còn lại, các bạn lên cho mình một bính. Chúng ta lấy sợi và bắt đầu móc những mũi kép. 8 mũi kép trên đầu 8 mũi đơn trong cụm hoa văn. 4 5 6 7 8. Chúng ta cũng lên một bính và lại tiếp tục móc 7 mũi đơn vào 7 chân mũi đơn bên dưới. Sau khi xong 7 mũi đơn, chúng ta cũng lên một bính và tiếp tục cái hoa văn. Thì mình sẽ viết lại cái hàng thứ tư. Hàng thứ tư này các bạn sẽ móc cho mình 8 mũi kép trên đầu 8 đơn ở cụm hoa văn. Sau khi móc xong 8 mũi kép trên đầu 8 mũi đơn, các bạn lên một bính. Các bạn bỏ ở 9 mũi đơn ở hàng thứ ba này, các bạn bỏ mỗi đầu chân bỏ một mũi. Chúng ta móc 7 mũi vào giữa. Và sau đó chúng ta cũng móc một bính để tiếp tục cái hàng hoa văn. Chúng ta cùng móc cho hết hàng thứ tư.